Chào mừng mọi người đến với bài phân tích chuyên sâu hôm nay. Hãy tưởng tượng một kịch bản vô cùng quen thuộc nhưng đầy xót xa. Chúng ta có một quả sầu riêng đắt tên, bề ngoài căng mọng hoàn hảo, thế nhưng khi bổ ra, phần thịt lãi xượng cứng, nhão nhẹt, chứa đầy nước, lạt nhắt và mất hoàn toàn hương thơm nồng nàn đặc trưng. Đây không chỉ là sự thất vọng ẩm thực, mà thực sự là một thảm họa kinh tế, tổn thất hàng chục triệu đồng của nhà vườn. Tại sao một quả nhiệt đới hoàn hảo lại ẩn chứa thảm họa bên trong như vậy? Câu trả lời nằm ở sự sai lệch của các con đường nguyên tố hóa sinh ở cấp độ tế bào. Hôm nay, chúng ta sẽ giải mã bí mật làm thế nào để kích hoạt nhà máy sản xuất tinh dầu bên trong quả. Chúng ta sẽ khám phá các nguyên tố lưu huỳnh và kali tinh khiết trở thành chìa khóa vàng mở khóa tiềm năng di truyền của trái cây, bóc trần khoa học đằng sau công thức NPK 12, 11, 18 cộng 8S. Để thực sự hiểu được nguyên nhân gốc rễ, chúng ta cần giải phẫu hiện tượng sượng cơm hay thịt quả ngậm nước. Hãy nhìn vào giai đoạn quả đang phình to và tích lũy chất khô cuối cùng. Khoảng thời gian này, nhu cầu chuyển hóa năng lượng tăng đột biến. Nếu cung cấp sai nguồn dinh dưỡng trong cửa sổ thời gian nhạy cảm này, thảm họa sinh lý sẽ xảy ra. Thay vì tổng hợp tinh bột, kết tinh đường và sản xuất tinh dầu, tế bào lại bị ép buộc phải ngậm một lượng nước dư thừa khổng lồ. Sự ứ động nước này phá vỡ cấu trúc màng tế bào, làm các liên kết lỏng lẻo. Nó biến đổi một đặc tính di truyền thượng hạng thành một khối sinh học chứa đầy nước và nhạt nhẽo, làm bốc hơi toàn bộ giá trị thương mại của vụ mùa. Ranh giới sinh tử quyết định chất lượng quả nằm ở một quyết định tưởng chừng đơn giản, việc lựa chọn nguồn kali. Chúng ta phải vạch ra ranh giới rõ ràng giữa hai loại phân bón, kali clorua, thường gọi là kali đỏ, và kali sulfat, tức là kali trắng. Rất nhiều khu vườn vẫn lạm dụng kali đỏ vì giá rẻ, nhưng đây là một cạm bẫy nông học. Vấn đề không nằm ở nguyên tố kali, mà ở lượng cực lớn clo đi kèm, một nguyên tố mà cây ăn trái nhiệt đới nhạy cảm cực kỳ bài xích. Clo hoạt động giống như một kẻ phá hoại thầm lặng. Ngược lại, kali trắng cung cấp 100% kali tinh khiết, liên kết với gốc sulfat. Nó cung cấp chính xác những gì cây cần mà không hề mang theo hệ lụy hút nước vô cùng nguy hiểm của gốc clo. Hãy cùng phân tích xem clo đã thực hiện sự phá hoại ở cấp độ phân tử như thế nào. Các ion clo cực kỳ ưa nước. Khi rễ cây hấp thụ và đẩy chúng lên mô quả, mỗi ion clo hoạt động giống như một miếng bọt biển siêu nhỏ, ép tế bào phải ngậm nước đến căng phòng. Tình trạng úng nước nội sinh này lập tức vô hiệu hóa sự kết tinh của đường, ức chế hoàn toàn các enzyme phân giải tinh bột. Hậu quả chưa dừng lại ở đó, nước tích tụ làm áp suất thẩm thấu tăng vọt bất thường, giống như bơm quá nhiều không khí vào quả bóng. Hậu quả tất yếu là vỏ quả bị xé rách, dẫn đến nứt gai, nứt đít trái, phần thịt trở nên nhão sượng. Đó hoàn toàn là thảm họa từ một quyết định dinh dưỡng sai lầm. Điều gì sẽ xảy ra khi chúng ta loại bỏ gốc clo độc hại và đưa kali tinh khiết vào hệ thống? Khác với clo, kali đóng vai trò như một bơm đường sinh lý khổng lồ. Kali không cố tạo nên mô tế bào, mà nhận nhiệm vụ xúc tác và vận chuyển toàn bộ dòng năng lượng quang hợp, tức tinh bột và đường từ lá, đi thẳng xuống các hột quả. Khi không có ion clo cản trở, chiếc máy bơm này hoạt động với công suất tối đa. Quá trình bơm liên tục giúp gia tăng vượt bậc chỉ số Brix. Nhờ vậy, phần thịt quả trở nên ngọt liệm, béo ngậy, cấu trúc dẻo mịn và đặc biệt là cực kỳ khô ráo. Bạn đang thực sự bơm vào trái khối lượng chất khô tinh túy nhất, chứ không phải là bơm nước. Thông qua việc kiểm soát dòng nước vào máy bơm đường, chúng ta đã giải quyết triệt để bài toán về kết cấu dẻo mịn và độ ngọt. Nhưng điều gì đã thực sự kích hoạt cái hương thơm mãnh liệt của sầu riêng hay mít? Chất lượng ưu tú không chỉ đánh giá bằng vị giác, đặc điểm nhận diện quyền lực nhất, thứ quyết định mức giá đắt đỏ chính là mùi hương nồng nàn. Nếu quả ăn ngọt nhưng thiếu hương thơm bản ngã, giá trị chắc chắn chưa vươn tới mức thượng hạn. Vậy bí mật hóa sinh nào đóng vai trò như chiếc công tắc kích hoạt nhà máy sản xuất tinh dầu tự nhiên bên trong tế bào? Mùi hương không tự nhiên sinh ra, nó là kết quả của một chuỗi các phản ứng hóa sinh vô cùng chuẩn xác, đòi hỏi những nguyên liệu đặc thù. Chìa khóa giải mã mùi hương quyến rũ này nằm ở nhóm hợp chất lưu huỳnh bay hơi, viết tắt là VSCs. Trước hết, hợp chất ethanation mang đến lớp mùi hăng nồng, mạnh mẽ đánh trực diện vào khứu giác. Tiếp theo, diethyl disulfide cung cấp lớp hương nền ngọt ngào và chút vị đắng tinh tế, là mùi hương có chiều sâu. Và diethyl trisulfide, phân tử chịu trách nhiệm cho nốt hương ngai ngái hơi giống hành tây đặc trưng không thể nhầm lẫn của sầu riêng. Sự kết hợp của các phân tử lưu huỳnh này, theo tỷ lệ phức tạp, đã kiến tạo nên cấu hình hương thơm độc bản. Mật độ lưu huỳnh càng cao, sự cân bằng càng chuẩn xác, thì mùi hương tỏa ra càng trở nên mãnh liệt, ngát dương và lưu lại cực kỳ lâu. Làm thế nào thực vật có thể tổng hợp được các hợp chất VSC kỳ diệu này? Tất cả bắt nguồn từ chu trình lưu huỳnh. Hành trình bắt đầu dưới mặt đất, nơi rễ cây hút các ion sulfat hòa tan. Bên trong cây, sulfat vô cơ này trải qua phản ứng chuyển hóa phức tạp để tổng hợp thành hai axit amin thiết yếu chứa lưu huỳnh, L-cysteine và L-methionine.
Hai axit amin này được vận chuyển và tích lũy dần bên trong thịt quả, giống như những viên pin hóa học chờ được kích hoạt. Khi quả chín, các enzyme bẻ gãy cấu trúc của chúng, giải phóng VSC bay hơi ra không khí. Rõ ràng, nếu đất thiếu hụt lưu huỳnh nghiêm trọng, cây sẽ cạn kiệt nguyên liệu để vận hành chu trình này, đồng nghĩa với việc mất đi khả năng sản sinh hương thơm. Phép màu sinh học thực sự diễn ra nhờ một nhân tố quyền lực, enzyme methionine gamma lyase hay DMGL ở sầu riêng. Xuyên suốt thời kỳ quả non phát triển, N-methionine liên tục được tích lũy bên trong mô thịt nhưng chưa hề tỏa mùi hương, chúng đang ở trạng thái ngủ đông. Chỉ đến khi quả đạt độ chín sinh lý, enzyme DMGL mới bừng tỉnh và hoạt động với cường độ cao. Nó như một cỗ máy cắt sinh học, chủ động phân giải các phân tử L-methionine, phóng thích hàng loạt hợp chất lưu huỳnh hữu cơ bị mắc kẹt. Sự bùng nổ của enzyme này tạo ra một làn sóng hương thơm mạnh mẽ. Nhưng sức mạnh của cỗ máy cắt này phụ thuộc 100% vào nền tảng lưu huỳnh đã được tích lũy từ trước. Sự thấu hiểu khắt khe này đã dẫn đến việc thiết kế ra tỷ lệ vàng của công thức NPK 12-11-18-8S. Đây là sự tính toán hoàn hảo để phục vụ đồng thời máy bơm đường kali và chu trình tổng hợp lưu huỳnh tạo mùi. Công thức cung cấp 18% kali tinh khiết hoàn toàn từ gốc SOP sạch clo, giúp vận chuyển tinh bột tối đa mà không lo ngậm nước. Tuyệt vời hơn, nó tích hợp 8% lưu huỳnh gốc sunfat cực kỳ dễ tiêu. Hệ rễ có thể hấp thụ ngay lập tức để nuôi dưỡng chu trình axit amin mà không gây chu hóa đất như lưu huỳnh nguyên tố truyền thống. Đây là một giải pháp dinh dưỡng trọn vẹn, giải quyết dứt điểm bài toán nhức nhối về kết cấu và hương vị cùng lúc. Để hệ thống hóa sinh này vận hành trơn tru, đạm và lân đóng vai trò then chốt ra sao? Hàm lượng 12% đạm được thiết kế cực kỳ tinh vi, cân bằng tuyệt đối giữa nitrat và amon. Nhiệm vụ của chúng là duy trì mật độ thành tế bào, nhưng phải kiểm soát chặt chẽ để tuyệt đối không kích thích cây ra đọt non. Nếu đi đọt non lúc nuôi trái, lá non sẽ tàn nhẫn hút cạn dòng dinh dưỡng. Song hành cùng đó là 11% lân, đóng vai trò như trạm phát điện, cung cấp dòng năng lượng ATP liên tục hỗ trợ quá trình phân chia và nới rộng tế bào đang diễn ra với cường độ cao. Sự phối hợp không tì vết này giúp cây tập trung trọn vẹn sức lực để hoàn thiện quả. Trong thực tiễn canh tác thương mại, các tập đoàn phân bón đã tối ưu hóa công thức này theo nhiều phương thức. Đứng ở góc độ trung lập, dòng Yaramila Complex đặt trọng tâm lớn vào việc cân bằng đạm nitrat và amon trên nền kali SOP để kiểm soát sinh trưởng. Trong khi đó, Elixir Supreme mạnh dạn đẩy mức lưu huỳnh lên cao hơn, rất phù hợp cho những vùng đất canh tác lâu năm bị suy kiệt dưỡng chất. Các biến thể từ Baconco lại chọn tích hợp thêm tổ hợp vi lượng đặc thù cho thổ nhưỡng nhiệt đới phức tạp. Dù có những khác biệt nhỏ trong cách phối trộn vi lượng, thì nền tảng cốt lõi làm nên thành công rực rỡ của các sản phẩm này vẫn là sự kết hợp không khoan nhượng giữa kali trắng sạch clo và lưu huỳnh dễ tiêu. Dù nắm trong tay công thức hoàn hảo, nhưng nếu áp dụng sai thời điểm thì mọi nỗ lực đều vô nghĩa. Tính thời điểm chính là yếu tố quyết định. Ở những giai đoạn sớm như ngày thứ 15 tỉ trái hay ngày 45 khi quả phát triển khung xương, cây cần dinh dưỡng cân bằng. Tuy nhiên, khoảnh khắc sinh tử để bung sức mạnh của công thức 12-11-18-8S là lúc quả bước vào chặng cuối tích lũy tinh bột. Đối với RI6, ngưỡng cửa này khoảng ngày thứ 70, với Monton rồi vào khoảng ngày 100. Việc cung cấp cấp tốc và chính xác nguồn kali trắng và lưu huỳnh tại nút thắt sinh lý này sẽ đảm bảo quá trình vào cơm, khô ráo thực quả và kích hoạt cơ chế tạo tinh dầu đạt đỉnh cao viên mãn. Trước khi khép lại quy trình dinh dưỡng, chúng ta phải lưu tâm đến nguyên tắc an toàn khắt khe, cảnh báo canxi. Thật trớ trêu, ngay cả khi áp dụng hoàn hảo NPK và lưu huỳnh, sự thiếu hụt canxi có thể đánh sập toàn bộ thành quả. Canxi là viên gạch sinh học cốt lõi cấu tạo màng pectin, giữ độ cứng cáp cho thành tế bào. Khi máy bơm kali hoạt động, tế bào thịt quả căng phồng nhanh chóng. Nếu cấu trúc thiếu hụt canxi, vác tế bào sẽ không chịu nổi áp lực co giãn và sẽ rách thảm khốc. Hậu quả là trái nước vỏ, mô thịt nhão, rỉ dịch nước. Do đó, quy trình canh tác đỉnh cao bắt buộc phải tích hợp bổ sung canxi định kỳ để bảo vệ toàn vẹn lớp áo giáp cấu trúc trái. Nhìn lại bức tranh sinh lý học này, nền tảng khoa học cốt lõi đã đưa ra kết luận không thể chối cãi. Hương thơm độc đáo của sầu riêng chủ yếu đến từ các hợp chất bay hơi chứa lưu huỳnh. Nhận định này minh chứng một sự thật, phẩm chất tinh hoa, kết cấu dẻo mịn, độ ngọt sắc sảo và hương thơm của vụ mùa thượng hạng tuyệt đối không phải là ngẫu nhiên. Nó là thành quả trực tiếp của việc làm chủ những chuỗi phản ứng hóa sinh phức tạp bên trong tế bào. Bằng cách can đảm loại bỏ gốc chloro ngậm nước, tận dụng triệt để bơm đường kali và cung cấp nguồn sunfat dồi dào, nhà vườn hoàn toàn có quyền năng định hình chất lượng sinh học của nông sản lên mức tinh túy nhất. Để khép lại bài phân tích hôm nay, chúng ta cùng đối diện với một câu hỏi đầy thách thức. Liệu những thói quen bón phân truyền thống có đang âm thầm cướp đi tiềm năng di truyền vĩ đại của vụ mùa? Khi chúng ta tiếp tục sử dụng các chất gây rối loạn tế bào như clo hay phớt lờ nhu cầu lưu huỳnh mãnh liệt lúc nuôi quả, chính là tự tay đóng sập cánh cửa vươn tới đẳng cấp thượng đỉnh.
Việc thay đổi tư duy, áp dụng chuẩn xác các công thức tiên tiến như NPK 12, 11, 18 cộng 8S gốc SOP chứng minh rõ ràng làm chủ phẩm chất nông sản không phải canh bạc may rủi mà là môn khoa học chính xác hoàn toàn nằm trong tầm tay. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình phân tích hôm nay.